Kiếp trước, nhị ca cùng bố mẹ đánh tôi trọng thương. Sau đó còn tống tôi vào tù thế thân cho hắn. Trong tù, tôi chịu đủ mọi tra tấn, tuyệt vọng cùng cực. May nhờ sự quan tâm của tàu tử, tôi mới vực dậy tinh thần. Nhờ sự hung hãn, tôi cuối cùng cũng tạo được danh tiếng trong đó. Nhưng khi ra tù, người bạn gái duy nhất đã cưới nhị ca. Nhà máy do tôi dựng nên cũng chẳng còn liên quan gì đến tôi. Vì tình thân, tôi chọn câm lặng chịu đựng. Người tàu tử duy nhất thật lòng với tôi, lại bị họ ép đến tự làm tổn thương mình. Tôi mang theo hối hận, sống uổng phí cả đời, mở mắt lần nữa. Tôi lại trở về ngày mãn hạn tù. Xin lỗi, tôi đã cưới nhị ca anh rồi. 5 năm anh ở trong đó, anh ấy chăm sóc tôi rất tốt. Anh là người tốt. Nhưng tôi không đợi được. À, tôi đang mang thai 4 tháng. Thầy xem mạch bảo là con trai. Cảnh quen thuộc lại hiện ra trước mắt Hứa Văn Đông. Anh có chút bàng hoàng. Mình không phải đang nằm viện sao? Chẳng lẽ trọng sinh rồi? Còn trọng sinh về đúng ngày gặp chuyện này. Tam đệ, cậu chắc không để bụng chuyện tôi với Khưu Nhã chứ? Dù sao cũng phải có người che chở cho cô ấy. Bảo vệ cô ấy, cậu tốt bụng thế. Chắc chắn hiểu đạo lý này. Dù kịch bản lặp lại, Hứa Văn Đông vẫn thấy lòng nặng trĩu. Có ai phát thẻ người tốt kiểu này không? Cậu ngồi tù 5 năm, đáng giá lắm. Không thì làm sao có nhà họ Hứa hôm nay. Giờ nhà máy đóng hộp dưới sự dẫn dắt của tôi. Đã thành doanh nghiệp nổi tiếng trong khu. Doanh thu tăng gấp đôi so với 5 năm trước. Hứa Văn Đông cười. Doanh thu gấp đôi. Chẳng phải nhờ ăn ké phúc lợi xã hội sao? Nhưng anh không đáp lại gì. Chỉ lặng lẽ nhìn nhị ca khoe mẽ. À đúng rồi, nhị ca sắp xếp cho cậu làm bảo vệ ở nhà máy. Sau này làm tốt nhé. Rảnh thì đọc thêm sách. Học lớp đêm đi. Biết đâu ngày nào đó cũng được như tôi. Làm người có văn hóa. Thương Thắng, anh làm khó người ta rồi. Cậu ấy đâu có đầu óc như anh. Tôi thấy cứ làm bảo vệ cho chắc. Tam đệ, nghĩ gì thế? Lên xe đi. Hứa Văn Đông siết chặt nắm đấm, nhưng ngay lập tức thả lỏng. Vì người anh muốn gặp nhất đã xuất hiện ở đằng xa. Đó là tẩu tử của anh. Nhị ca, sau này đừng há mồm ngậm miệng tự xưng người có văn hóa. Người có văn hóa không giống kiểu anh đâu. Nói xong, Hứa Văn Đông chạy về phía tẩu tử. Dưới ánh mắt quan tâm nồng ấm của cô, anh bước đến trước mặt cô. Tẩu tử, đi thôi. Thương Thắng với Khưu Nhã chẳng phải đến đón em sao? Ngồi xe hơi thoải mái biết bao. Tôi xe. Hứa Văn Đông tùy tiện kiếm cớ, mà Giang Nhiên cũng không từ chối được. Chỉ đành áy náy liếc nhìn nhị ca. Khi hai người rời đi, Hứa Thường Thắng mới bàng hoàng tỉnh lại. Nó vừa nói gì về tôi? Nó bảo người có văn hóa không giống kiểu anh. Thái độ gì thế chứ? Lên mặt cái gì? Như thể tôi thiếu nợ nó vậy. Chẳng qua tôi để nó ngồi tù vài năm. Còn con yêu tình chết tiệt Giang Nhiên kia, sao nó lại đến? Khắc chết đại ca chưa đủ hay sao? Đúng là đồ yêu nghiệt. Hứa Thường Thắng tức đến sôi máu. Đạp ga một phát, phóng xe lướt qua hai người. Hình như nhị ca cậu giận rồi. Kệ anh ta, tàu tử. Cậu không hận nhà mình sao? Hận thì có gì đáng hận? Cậu với đại ca ở bên nhau cả 9 năm. Nhưng khi anh ấy qua đời, bố mẹ tôi cũng không cho hai người đăng ký kết hôn. Thế mà không hận sao? Cậu dốc hết tiền tiết kiệm, giúp đại ca mở nhà máy bia. Nhưng cuối cùng nhà máy bị bố mẹ tôi chiếm đoạt. Thậm chí khi cậu rời đi, chẳng được một đồng bồi thường. Thế cũng không hận sao? Sao cậu biết chuyện đó? Giang Nhiên ngạc nhiên. Vì lẽ ra, những chuyện này xảy ra sau khi Hứa Văn Đông vào tù. Tàu tử, tôi biết thế nào không quan trọng. Hận thì có ích gì? Chỉ trách số tôi khổ. Hồi đó nhị ca lỡ tay giết người. Tôi thành kẻ thế thân. Trọn 5 năm. Tôi ngồi tù, co ro trong góc, bưng chậu nước tiểu. Nước lạnh buốt dội lên người tôi vô số lần. Tự tôn của tôi bị chà đạp dưới đất. Nhưng kết quả thì sao? Nhà máy đóng hộp tôi dốc nửa đời dựng nên, giờ thành của riêng nhị ca. Người con gái tôi yêu cũng thành nhị tẩu. Mà tôi thậm chí chẳng nghe được một lời cảm ơn. Dù họ bố trí cho tôi làm bảo vệ lương thấp nhất, cũng thành ân huệ họ ban cho. Tàu tử,
tôi với cậu đều là những kẻ khổ mệnh trong thời đại này. Nhưng tôi tuyệt không cam chịu. Trước kia đã thế, giờ càng phải thế. Giang Nhiên thương xót nhìn Hứa Văn Đông. Khi nhận ra vết sẹo trên má anh, cô không nhịn được đưa tay vuốt nhẹ. Chắc đau lắm, phải không? Không đau bằng lòng. Tổ tử biết trong lòng em khó chịu. Biết em ở trong đó chịu nhiều khổ sở. Nhưng cuộc sống là thế. Bố mẹ em cũng chẳng còn cách nào. Đừng trách họ. Họ không phải không có cách, mà chọn lợi ích. Nếu lúc đó bán nhà máy đóng hộp đi, thương lượng với gia đình nạn nhân, tôi đã chẳng phải ngồi tù 5 năm. Cảnh sát Thạch Vũ nói với tôi. Giang Nhiên sững sờ, im lặng hồi lâu, mãi mới lên tiếng an ủi. Có lẽ bố mẹ em cũng có nỗi khổ riêng. Nhìn ánh mắt dịu dàng, thiện lương của Tầu Tử, lòng Hứa Văn Đông như bị dao cắt. Anh rất muốn kể cho cô, kiếp trước cô đã chết thế nào. Đó là chuyện xảy ra 1 năm sau. Bố bệnh nặng nằm liệt. Nhị ca hoàn toàn nắm quyền trong nhà họ Hứa. Rồi lấy cớ tôi ăn cắp đồ của nhà máy, đuổi tôi ra khỏi nhà. Chẳng bao lâu, lại đưa bố mẹ vào viện dưỡng lão. Lúc đó, Tầu Tử chẳng có gì trong tay. Đưa cả nhà 3 người chúng tôi về phòng trọ. Nhưng kết quả thì sao? Một ngày một đêm, Tầu Tử bị một tên công tử nhà giàu cưỡng bức trong nhà. Nhưng bố mẹ chứng kiến tất cả lại chỉ trích. Tầu Tử chủ động quyến rũ tên công tử đó, vì họ đã nhận tiền. Chỉ vì sợ ảnh hưởng đến việc làm ăn của nhị ca. Tầu Tử không chịu nổi cú sốc, treo cổ tự vẫn trên xà nhà, ký ức như những giọt máu tươi rỏ vào lòng Hứa Văn Đông. Anh ôm chặt eo Tầu Tử, xoa dịu nỗi đau. Không biết qua bao lâu, hai người mới đến trước cửa nhà họ Hứa. Văn Đông, đến rồi. Em vào đi. Mọi người đang đợi em đấy. Chúng ta cùng vào. Thôi, hồi đại ca còn sống, tôi đã chẳng được bước vào cửa này. Huống chi giờ anh ấy đã đi rồi. Đại ca lương thiện, chỉ tiếc sức khỏe yếu. Nhiều chuyện không thể quyết thay cậu. Tôi biết, nên tôi chưa từng trách anh ấy. Tầu Tử, sau này, tôi sẽ quyết thay cậu. Nói xong, anh nắm tay Giang Nhiên, đẩy cửa lớn, bước thẳng vào trong. Giống kiếp trước, trong sân lặng ngắt như tờ. Cửa phòng chính mở toang. Bố mẹ, nhị ca, nhị tẩu, cả đại tỷ và anh rể đang đợi trong phòng. Họ mặt mày u ám. Đặc biệt khi thấy Hứa Văn Đông nắm tay Giang Nhiên, sắc mặt càng khó coi hơn. Lão Tam, mau qua ngồi đi. Mọi người đang đợi mày đấy. Nhìn mày kìa, đen nhèm cả rồi. Trong đó chắc khổ lắm, đúng không? Ông tống tôi vào đó. Chắc không phải để tôi hưởng phúc đâu, đúng không? Lời thẳng thừng của Hứa Văn Đông khiến mẹ anh ngượng ngùng. Mày xem, hôm nay để đón mày, món ăn đều là thứ mày thích. Có qua biển, có tôm biển, có cá. Mẹ quên rồi à? Tôi dị ứng hải sản. Hứa Văn Đông lại cắt lời mẹ. Vẻ bình thản khiến mẹ càng lúng túng. Chỉ đành cười gượng 2 tiếng, rồi chuyển ánh mắt sang Giang Nhiên. Gia đình ta ăn bữa đoàn viên. Mày không cần vào chứ? Bà mẫu, tôi. Cái gì mà mày? Cút ngay, đây là chỗ mày được vào à? Cô vào được. Sao Tầu Tử lại không? Cô đẹp hơn Tầu Tử chắc. Một câu khiến Vương Khưu Nhã tức suýt ngất. Cô tuy cũng xinh xắn, nhưng đúng là không bằng Giang Nhiên. Hứa Văn Đông, mày bị điên à? Đồ ngu. Lão Tam, hút điếu đại tướng quân đi. 5 đồng một hộp. Chỉ cán bộ cấp trưởng phòng mới hút nổi. Thời này, lương tháng trung bình chỉ hơn 200 đồng. Thuốc 5 đồng một hộp đúng là đáng để khoe. Nhưng hắn không ngờ. Hứa Văn Đông bình thản lấy từ túi ra một hộp Trung Hoa. Chẳng nói gì, nhưng như vả vào mặt hắn. Cậu sống tốt phết nhỉ? Đã hút cả Trung Hoa rồi. Hút ngon hơn cả tôi, giám đốc nhà máy. Trong tù người ta biếu cậu. Xem ra trong đó cậu sống ổn lắm. Hắn rõ ràng muốn Hứa Văn Đông mất mặt. Vì chẳng ai muốn nhắc lại lịch sử đen tối. Nhưng hắn không ngờ, hành động rắc muối vào vết thương này chẳng khiến Hứa Văn Đông dao động nhiều. Thay vào đó, anh bình tĩnh kể lại.
Hồi mới vào, tôi trông yếu đuối. Chúng nó bắt nạt tôi, đánh tôi, bắt lau sàn, cọ toilet, giặt tất, giặt đồ lót cho chúng. Nếu không xong việc, tôi phải đứng, không được ngủ. Hãy phát ra tiếng là bị phạt đội chén. Tức là đặt một cốc nước đầy lên đầu tôi. Nước đổ ra là tiếp tục đánh. Phòng khách rơi vào im lặng. Nụ cười của nhị ca dần biến mất. Không khí trở nên ngột ngạt. Tôi chịu không nổi. Đi báo cáo quản giáo. Chúng căng hành tôi tàn tệ hơn. Nghe đến trò đốt tàn thuốc chưa? Tôi chống tay vào tường. Mỗi điều thuốc chúng hút xong, lại dí mạnh lên lưng tôi để dập. Từng vệt tàn thuốc nở ra sau lưng. Cả phòng đầy mùi thịt cháy. Mặt mọi người đều đổi sắc, đầy sợ hãi và run rẩy. Nhất là khi thấy vết sẹo trên người Hứa Văn Đông. Cảm giác như rơi xuống địa ngục. Giang Nhiên khóc. Nước mắt rơi lại chã. Tẩu tử, đừng khóc. Mấy trò hành người của lũ súc sinh còn nhiều lắm. Cái này chẳng đáng gì. Nhị ca, giờ anh còn thấy tôi sống tốt trong đó không? Vừa làm đúng không? Vì người vào đó không phải anh. Câu hỏi ngược nặng nề, khiến Hứa Thường Thắng câm nín. Vì lẽ ra người vào tù phải là hắn. Nhớ kỹ, đừng lấy nỗi đau của người khác làm trò vui. Kẻo nỗi đau sẽ đổ lên đầu anh. Đây là điều tôi học được trong tù. Mày nguyền rủa tao à? Không, tôi nhắc nhở. Hoặc là cảnh cáo. Ánh mắt lạnh lùng chạm nhau, như sắp bùng nổ chiến tranh. Người bố chưa từng lên tiếng, đột nhiên đập bàn, nhắm thẳng vào Hứa Văn Đông. Đủ rồi, lão Tam, mày còn muốn gì nữa? Chưa xong đâu. Chưa xong thì mày muốn sao? Muốn cả nhà quỳ xin mày à? Đừng nghĩ ngồi tù vài năm là thành công thần của nhà họ Hứa. Ai trong nhà này cống hiến ít hơn em chứ? Anh cả làm việc đến kiệt sức, cũng chẳng bao giờ oán trách gia đình. Đôi lúc tôi tự nghĩ, giá như anh cả giống một người nào đó, có lẽ anh ấy đã sống lâu hơn. Đồ khốn. Cô chửi ai đấy? Bố, con không chửi bố, mà là chửi cả nhà mình. Nghe câu này, mặt mọi người đều cứng đơ. Mẹ già căng khuôn mặt. Lão Tam, khi em ra tù, chẳng những sắp xếp nhị ca và nhị tẩu đón em, mời em ăn cơm, mà còn đợi em về mới động đũa. Cả nhà đối với em đã đủ tử tế. Nhưng em thì sao? Nói thế này là ý gì? Từ khi nghỉ học tiểu học, tôi đã làm việc cho nhà mình. Tự tay giúp các người biến xưởng nhỏ thành nhà máy đóng hộp. Nhưng kết quả thì sao? 5 năm tù đầy. Không chỉ nhà máy rơi vào tay nhị ca, mà cả bạn gái cũng bị các người ép gả cho anh ấy. So với những gì tôi trải qua, đón tôi ra tù, đợi tôi ăn cơm, các người nghĩ thế là tử tế lắm rồi sao? Ha ha, nếu thật lòng làm vậy thì thôi. Nhưng các người chỉ đang áy náy. Hay có lẽ ngay cả áy náy cũng chẳng có, chỉ muốn tự an ủi bản thân. Giọng Hứa Văn Đông chậm rãi, nhưng mỗi lời đều đâm thẳng vào tim mọi người. Đồ con hoang, mày muốn phá nát cái nhà này đúng không? Câu này thì, cậu nói đúng rồi. Chia nhà đi. Ánh mắt Hứa Văn Đông lóe lên tia lạnh lẽo. Chẳng ai ngờ anh lại nói vậy. Ngay cả Giang Nhiên đang sững sờ, cũng vì câu này mà tỉnh táo lại. Nói trắng ra, cậu nhắm đến tài sản nhà này, đúng không? Tôi nói thẳng với cậu luôn. Nhà máy đóng hộp là của nhị ca. Căn tứ hợp viện này để lại cho nhị tẩu và cháu nội tôi. Còn 2 căn nhà ngói dành cho chị cả. Còn cậu, đừng hòng lấy một xu. Bố, tài sản nhà mình chia hết cho họ rồi. Không sợ sau này không nơi dưỡng già sao? Nhị ca sẽ lo. Lỡ anh ấy đưa 2 người vào viện dưỡng lão thì sao? Cậu nghĩ nhị ca cũng bạc tình như cậu sao? Anh ấy là sinh viên đại học, là người có văn hóa. Tôi làm nhà máy đóng hộp phát đạt, cũng vì muốn bố mẹ được dưỡng già tử tế. Nói hay thật đấy. Hứa Văn Đông đã khó mà kìm được, chỉ muốn tận mắt chứng kiến ngày bố mẹ bị đưa vào viện dưỡng lão. Mọi người yên tâm, những thứ nhỏ nhặt trong nhà tôi không quan tâm, nhưng có một thứ tôi nhất định phải lấy lại.
Cái gì? Nhà máy bia Liên Hoa? Câu nói thẳng thừng của Hứa Văn Đông khiến cả nhà ngỡ ngàng. Vì nhà máy bia kinh doanh kém, đang thua lỗ nặng nề. Nhà họ Hứa luôn tìm người mua. Chẳng ai ngờ anh lại nhắm đến nhà máy bia. Tôi tò mò thật. Cậu lấy nhà máy bia để làm gì? Cậu đâu phải người biết làm ăn. Mà giờ còn ai thích uống bia nữa đâu. Chuyện đó anh không cần lo. Để tôi đoán xem. Lão Tam, cậu đòi nhà máy bia, chẳng lẽ vì cô ấy? Lời của nhị ca khiến cả nhà lập tức hiểu ra. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía Giang Nhiên. Tôi biết ngay em vừa về đã đòi chia tài sản. Hóa ra cô xúi bậy. Giang Nhiên, nhà họ Hứa đối với cô không tệ, đúng không? Cô định giở trò gì đây? Hại anh cả nhà tôi chưa đủ sao? Giờ còn muốn hại cả lão Tam nữa. Gì? Tôi thật sự không? Văn Đông, Tẩu Tử. Không cần giải thích với họ. Nhà máy bia vốn là của cậu. Lấy lại là lẽ đương nhiên. Cô đừng giả vờ nữa. Giang Nhiên run rẩy, nhìn ánh mắt Hứa Văn Đông trao. Trái tim rối loạn của cô dần bình tĩnh. Lời giải thích muốn nói ra, cô đành nuốt ngược vào lòng. Tôi nghe em. Nhẹ nhàng. Từ lúc hai người bước vào, tôi đã thấy không ổn. Hóa ra là thông đồng với nhau rồi. Vương Khưu Nhã, tốt nhất cô ngậm miệng lại. Từ giờ trở đi, nếu tôi còn nghe cô nói thêm một câu, tôi sẽ khiến cô hối hận. Không tin thì cứ thử xem. Tôi vào tù một lần rồi, chẳng ngại vào lần nữa đâu. Mắt Vương Khưu Nhã giật nhẹ. Trong lòng tức tối, nhưng nhìn vẻ mặt lạnh lùng của Hứa Văn Đông, cô đành nuốt giận xuống. Cô thực sự sợ anh sẽ ra tay. Nhà máy bia tuy không lời lãi, nhưng vẫn là tài sản nhà họ Hứa. Muốn chia ra? Đừng mơ tưởng. Tôi ở tù 5 năm, chẳng có tài cán gì khác. Nhưng bạn tù thì quen cả đống. Nếu anh không đưa nhà máy bia cho tôi cam đoan nhà máy đóng hộp của anh cũng đừng mong yên ổn. Cậu dọa tôi đấy à? Nhà máy nhà mình ở Lão Sơn bao năm nay, sóng gió nào tôi chưa thấy. Chuyện gì tôi chưa trải qua. Cậu nghĩ mình giỏi lắm sao? Thôi đừng cãi nữa. Lão Tam, em nhất quyết muốn chia nhà, đúng không? Nhất quyết phải chia. Được, nhà có thể chia. Nhà máy bia em muốn, tôi sẽ cho. Nhưng từ nay về sau, chúng ta cắt đứt quan hệ. Tình máu mủ giữa chúng ta cũng chấm dứt. Giấy trắng mực đen, ký tên đóng dấu. Em nghĩ kỹ đi. Nhìn bố ai chưa kìa. Mau xin lỗi đi. Nếu thật sự cắt đứt quan hệ, em định đi ăn gió Tây Bắc à? Thì tôi ăn gió Tây Bắc. Tôi cho các người 3 ngày. Đến lúc đó, mang hợp đồng chuyển nhượng và thỏa thuận cắt đứt quan hệ đến đây. Lão Tam, đồ khốn. Cút khỏi nhà này ngay. Đừng bao giờ quay lại. Tiếng gào dữ dội vang lên từ sâu trong cổ họng Hứa Quang Tổ. Khi thấy Hứa Văn Đông và Giang Nhiên biến mất, ông ta tu cạn ly rượu trắng trước mặt. Lão Hứa, uống ít thôi. Giận dữ thế làm gì? Mày nghĩ tao giận thật à? Tống khứ được cục nợ này, tao mừng còn chẳng kịp. Nhưng bố, cho nó nhà máy bia thì thiệt quá. Cứ lấy đi. 2 dãy nhà xưởng với đống bia tồn kho cũng đáng 2-3 vạn đấy. Lần trước người ta trả 2 vạn, tao còn chẳng bán. Không cho nó thì làm sao? Lỡ nó làm loạn thật, nhà mày đóng hộp của mày còn làm ăn được không? Mà mày nghĩ tao sẽ cho nó không à? Ý bố là lát tao gọi cho giám đốc ngân hàng Lưu, dùng nhà máy bia thế chấp vay một khoản, rồi mới chuyển nhà máy cho Lão Tam. Vậy được không? Nó biết thì chẳng phải sẽ làm loạn sao? Mày nói xem, một gia đình êm ấm sao lại cắt đứt quan hệ? Chắc chắn có mâu thuẫn không thể hòa giải. Đã có mâu thuẫn, thì sẽ có lý do để trả thù. Nên nếu nhà máy đóng hộp nhà ta có chuyện, chúng ta có thể tố Lão Tam ngay. Dùng quan hệ tống nó vào tù lần nữa. Nên bố mới yêu cầu cắt đứt quan hệ. Bố đúng là cao tay. Chẳng phải vì mày sao? Vì nhà họ Hứa chúng ta
Đêm buông xuống, Hứa Văn Đồng vẫn chưa biết mình đã thành cá nằm trên thớt. Anh vừa đi, vừa nghe Giang Nhiên lẩm bẩm phía sau. Văn Đông, tẩu tử biết em làm vậy vì tôi. Nhưng dù lấy lại được nhà máy, cũng chẳng để làm gì. Giờ làm ăn khó khăn. Chỉ riêng năm nay, khu Lão Sơn đã có cả chục nhà máy bia phá sản. Đến nhị ca em thông minh thế còn chẳng làm nổi. Huống chi là chúng ta. Thật ra nếu em ở lại nhà máy đóng hộp, sẽ tốt nhất cho em. Ít ra đảm bảo em không đói. Tin tôi đi, tôi không phải không tin em. Chỉ sợ em sẽ hối hận. Tôi đã hối hận một lần rồi. Giang Nhiên không hiểu ý câu nói của Hứa Văn Đông. Nhưng thấy anh kiên quyết vậy, cô chỉ đành thầm cầu nguyện cho anh. Chẳng mấy chốc, hai người đến khu nhà trọ. Văn Đông, giờ em không có chỗ ở. Tạm ở chỗ tàu tử nhé. Ở chung với tàu tử là điều anh mơ ước bấy lâu. Hứa Văn Đông chẳng chút ngại ngần. Đồng ý ngay tức khắc. Văn Đông, chỗ này hơi tệ. Còn tốt hơn Salim tôi ở nhiều. Tốt lắm, em không chê là được. À, trong nhà chỉ có cái sofa này. Em cứ nằm lên đó là được. Đúng lúc tôi buồn ngủ rồi. Nghỉ ngơi đi nhé. Giọng Giang Nhiên nhỏ xíu. Vừa nãy cô thật ra muốn bảo Hứa Văn Đông kéo sofa ra phòng khách. Nhưng rõ ràng mọi động thái của cô đều bị Hứa Văn Đông nắm rõ. Văn Đông, em dậy chưa? Tàu tử thấy hơi lạnh. Hay em lên giường ngủ đi. Trời ơi, nhanh thế sao? Vậy tôi không khách sáo nữa. Ánh mắt Hứa Văn Đông như sói như hổ. Nóng bỏng đến nghẹt thở. Ngay lúc anh định lao tới, một bàn tay to hiện ra trước mặt. Tiếng động mạnh khiến anh giật mình mở mắt. Ánh nắng chói chang giúp anh nhận ra tất cả vừa rồi chỉ là mơ. Chưa kịp tự trách mình, tiếng ồn ào ngoài kia đã ùa vào tai. Cái tát này là lãi của 30 đồng. Nếu mày không trả tiền, tao sẽ còn tát nữa. Chị Linh, tôi giờ thật sự không có tiền. Cho tôi 2 ngày được không? Không tiền mà mày dám làm thịt kho tàu. Lừa quỷ à? Tôi nấu thịt rắn. Hôm nay nhà có khách. Khách đâu? Cho tao xem khách ở đâu nào. Chị Linh. Đừng làm ầm, tôi xin chị. Tôi quỳ xin chị được chưa? Mẹ kiếp, diễn trò gì đây? Con danh ngưu Linh Linh to lớn vạm vỡ. Bình thường đã quen bắt nạt khắp nơi, chẳng mang đến lời van xin đau đớn của Giang Nhiên. Thẳng tay đẩy cô gầy yếu vào góc tường. Ngay khi cô sắp đập vào tường, Hứa Văn Đông bất ngờ xuất hiện. Không sao chứ, tôi không sao. Thật sự có khách à? Con là một anh đẹp trai. Giang Nhã, bình thường trông cô đứng đắn thế. Hóa ra sau lưng lăng loàn vậy. Chị Linh, chị hiểu lầm rồi. Hắn là hàng xóm láng giềng, ra xem đi. Bông hoa khu nhà trọ bắt đầu nuôi trai rồi. Có tiền mua thịt cho trai, mà không có tiền trả tao. Ra đây mà xem. Khu nhà trọ vốn cách âm kém. Nửa đêm cãi nhau là cả khu biết. Huống chi giọng Lưu Linh Linh to như là... Chỉ trong chốc lát, ngoài cửa đã tụ đầy người. Xem đi, xem con danh này đạo đức thế nào. Chị Linh, chị thật sự hiểu lầm rồi. Tẩu tử, đừng lo. Để tôi xử lý. Chị Linh, đúng không? Chị chẳng phải chỉ muốn tiền sao? Cô ấy nợ chị bao nhiêu? Mày, một thằng bị bao nuôi. Có tiền chắc. Chị cứ nói bao nhiêu đi. 50. Chị Linh, chẳng phải nói 30 sao? Con tao bị thương. Mày nghĩ nó rẻ rúng như mày à? 50 là nể mặt hàng xóm láng giềng. Không thì mày nghĩ giải quyết được chuyện này sao? Chị Linh nói ngang ngược. Mà Hứa Văn Đông cũng chẳng đôi co. Anh thẳng tay rút tờ 50 đồng nhét vào tay cô ta. Đủ chưa hả? Cũng chịu chi phết. Chắc tối qua con danh này hầu hạ mày ngon lắm nhỉ? Nhưng tao tò mò. Một con quá phụ như nó đáng giá thế à? Hành lang rộ lên một tràng cười.
Mặt Hứa Văn Đông càng thêm u ám. Nói xong chưa? Xong thì sao? Cô nói xong. Thì tôi nói, 50 đồng vừa đưa cô. Nợ của cô đã thanh toán. Nhưng cái tát cô đánh tàu tử thì tính sao? Hả? Tao nghe nhầm à? Mày đòi tính sổ với tao? Mày còn dám đánh tao chắc? Lưu Linh Linh vừa dứt lời, cái tát của Hứa Văn Đông đã giáng xuống. Tiếng vang như sấm, làm cả đám người chết lặng. Mắt trợn tròn khó tin. Mày dám đánh tao? Mày biết tao là ai không? Lại một cái tát nữa, mạnh hơn lúc nãy. Tiếng vang to hơn, khiến mọi người càng thêm sốc. Cô là ai tôi không quan tâm, nhưng nhớ kỹ, còn làm nhảm thêm, tôi ném cô từ đây xuống dưới. Lạnh lùng vô cảm, đó là cảm giác chung của mọi người. Lưu Linh Linh run rẩy, cuối cùng cũng biết sợ. Mày chờ đó. Gào lên xong, Lưu Linh Linh chuồn mất dạng. Hứa Văn Đông đóng sập cửa, chẳng thèm giải thích gì về chuyện vừa rồi. 50 đồng đó, khi nào tôi có sẽ trả. Tàu tử, chuyện tiền bạc đừng tính toán với tôi. Có phải người ngoài đâu. Chuyện tiền để sau cũng được. Nhưng giờ em nên ra ngoài tránh một chút. Tránh cái gì? Thằng em của Lưu Linh Linh là du côn khu này. Chúng ta không đấu lại đâu. Lát nữa chúng chắc chắn sẽ đến. Tôi không sợ, tàu tử biết tôi không sợ mà. Nhưng em vừa ra tù. Tuyệt đối không được dây vào đám này. Lỡ mà, không có lỡ mà. Hôm nay dù là Thiên Hoàng Lão Tử, cũng đừng hòng ngăn tôi ăn thịt kho tàu. Dù vẫn đầy lo lắng, nhưng thấy Hứa Văn Đông nôn nóng thế, cô đành ngậm lời cảm giảm lại. Nhưng rắc rối rồi cũng đến. Cơm ăn được nửa chừng, cánh cửa bị đạp tung. Thằng nào đánh chị tao? Thằng này, chính nó. Thằng khốn này đánh tao.